cảm thấy thật vui và nhiều hạnh phúc đồng hành với quý vị đến với kênh Bậu Kể Chuyện Ma hôm nay. Chuyện ma bến xe âm phủ. Huỳnh là một công nhân xa nhà, mải mê tăng ca những ngày cuối năm để kiếm thêm chút tiền về quê ăn Tết. Khi xong việc thì cũng đã là đêm 30, vé xe gần như đã hết sạch. Anh may mắn tìm thấy một chuyến xe duy nhất trên mạng, xuất phát từ bến xe Hoàng Long, một cái tên lạ hoắc mà anh chưa từng nghe qua. Lật đật thu dọn đồ đạc, Huỳnh bắt xe ôm đến bến. Trái với sự nhộn nhịp của những bến xe khác trong dịp Tết, nơi này tối om, vắng vẻ đến đáng sợ. Chỉ có vài bóng người đứng lặng lẽ dưới ánh đèn đường mờ mịt, mặt mũi không rõ ràng. Không gian im ắng đến giận người, chỉ có tiếng gió rít qua những tấm bảng hiệu cũ kỹ. Chiếc xe khách màu trắng, cũ kỹ lăn bánh vào bến mà không hề có tiếng động cơ. Cửa xe từ từ mở ra, một người đàn ông cao gầy, đội mũ lụp xụp bước xuống. Giọng hắn trầm đục vang lên. Lên đi, còn một ghế cuối. Huỳnh chần chừ. Không hiểu sao một cảm giác bất an len lỏi trong lòng anh. Nhưng nghĩ đến chuyện không kịp về quê, anh cắn răng bước lên xe. Bên trong, ánh đèn vàng nhạt hắt xuống những dãy ghế cũ, loang lổ vết ố. Hành khách đều ngồi bất động, không ai nói chuyện, không ai dùng điện thoại. Một bà lão mặc áo bà ba bạc màu ngồi bên cạnh anh quay sang cười nhợt nhạt. Lần đầu cậu đi xe này á? Bà ta hỏi giọng khàn khàn. Huỳnh cười gượng gật đầu. Bà lão bỗng ghé sát lại, thì thào. Xuống đi, trước khi quá muộn. Huỳnh rùng mình. Nhưng khi định hỏi lại, bà lão đã quay mặt ra cửa sổ, như thể chưa từng nói gì cả. Chiếc xe lặng lẽ lăn bánh, hòa vào màn đêm. Bên ngoài cửa kính, không còn thấy đường phố nhộn nhịp, chỉ có bóng tối vô tận. Huỳnh siết chặt quai ba lô, lòng dấy lên nỗi bất an. Những lời của bà lão khi nãy cứ vang vọng trong đầu anh. Anh liếc nhìn quanh xe. Không ai nói chuyện, không ai cử động nhiều. Họ ngồi im lìm, mắt trống rỗng như tượng sáp. Ngoài cửa kính, cảnh vật mờ mịt. Đáng lẽ xe phải chạy qua những con đường quen thuộc, nhưng thứ hiện ra trước mắt Huỳnh chỉ là màn đêm đặc quánh. Không đèn đường, không nhà cửa, chỉ có bóng tối trải dài vô tận. Bàn tay Huỳnh lạnh toát. Anh bật điện thoại lên kiểm tra bản đồ nhưng không có tín hiệu. Đồng hồ trên điện thoại nhảy loạn xạ rồi dừng lại ở 00. Giữa khoảnh khắc chuyển giao năm mới, một cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng. Anh quay sang bà lão, toan hỏi chuyện nhưng ghế bên cạnh trống trơn. Bà lão biến mất. Huỳnh hoảng hốt nhìn xuống lối đi giữa xe. Không có dấu hiệu nào cho thấy bà lão từng tồn tại. Mồ hôi dịn trên trán, anh lập cập hỏi nhỏ. Bác Tài, xe này chạy đi đâu vậy? Người tài xế vẫn đội mũ sụp xuống, không quay đầu, không trả lời. Nhưng một giọng nói bất chợt vang lên từ hàng ghế sau. Nơi mà cậu không nên đến. Huỳnh quay phát lại. Một người đàn ông trung niên, gầy gò, mặt mày tái nhợt, ánh mắt đục ngầu, nhìn thẳng vào anh. Cậu không thuộc về nơi này. Ông ta tiếp lời. Xuống xe đi, trước khi trạm cuối đến. Huỳnh lắp bắp. Trạm cuối là đâu? Người đàn ông không trả lời, chỉ đưa một ngón tay lên môi, ra dấu suýt. Bất chợt, đèn trong xe vụt tắt. Một cơn gió lạnh buốt rít qua, mang theo tiếng thì thầm vang vọng từ những hàng ghế phía sau. Muộn rồi. Cả chiếc xe chìm trong bóng tối. Huỳnh nín thở. Không khí trở nên đặc quánh, lạnh lẽo đến mức khiến anh run rẩy. Tiếng thì thầm mơ hồ vang vọng từ phía sau, như có hàng chục người đang nói chuyện bằng một thứ ngôn ngữ quái dị. Rồi, một bàn tay lạnh ngắt bất ngờ chạm vào vai anh. Huỳnh giật bắn người quay ngoắt lại. Một người phụ nữ mặc áo dài trắng, tóc xõa rũ rượi, đôi mắt trống rỗng, da tái nhợt như xác chết, đang ngồi ngay sau lưng anh từ lúc nào. Cô ta nghiêng đầu thì thào. Cậu cũng đi về à? Huỳnh kinh hãi lùi sát vào ghế lắp bắp. Về đâu? Cô ta không trả lời, nhưng nụ cười nhợt nhạt trên môi dần kéo dài đến tận mang tai. Rồi từ từ cô ta mở miệng, rộng đến mức không tưởng. Một cái miệng đen ngòm, sâu hoắm như muốn nuốt chửng anh. Huỳnh hốt hoảng bật dậy, lao thẳng lên phía trước, đập mạnh vào ghế tài xế. Dừng xe, tôi muốn xuống ngay. Nhưng tài xế không phản ứng. Chiếc xe vẫn lao đi vun vút trong màn đêm vô tận. Huỳnh quay lại, tá hỏa khi thấy toàn bộ hành khách trên xe đang quay đầu nhìn anh. Không ai cử động, nhưng đôi mắt đục ngầu, trống rỗng của họ đồng loạt hướng về phía anh như những con rối vô hồn. Tim đập thình thịch, Huỳnh quay về phía cửa xe, tay run rẩy mò tìm chốt mở. Nhưng đúng lúc đó, rầm, chiếc xe khựng lại, một bóng người xuất hiện ngay giữa lòng đường. Đó là bà lão khi nãy. Bà đứng bất động giữa màn đêm, ánh mắt sâu thẳm nhìn chằm chằm vào Huỳnh. Dù không nghe thấy gì, nhưng Huỳnh thấy môi bà mấp máy. Chạy đi.
Không chút do dự, anh lao tới, dùng hết sức giật tung cửa xe. Cánh cửa xe bật mở. Một cơn gió lạnh buốt quét vào trong, mang theo mùi tanh tưởi khó chịu, như xác chết đang phân hủy. Không chần chừ, Huỳnh lao ra ngoài, nhảy xuống lòng đường tối đen. Đầu gối đập mạnh xuống mặt đất, đau rát, nhưng anh mặc kệ. Chiếc xe khách vẫn đứng yên, đèn pha hắt lên bóng bà lão, người đã cảnh báo anh trước đó. Nhưng rồi Huỳnh chết lặng. Dưới ánh sáng mờ nhạt, gương mặt bà lão đang dần thay đổi. Làn da nhăn nheo xám xịt, đôi mắt trũng sâu, miệng rộng hoác ra thành một nụ cười ma quái. Muộn rồi. Giọng bà vang lên, nhưng không còn là giọng khàn khàn lúc trước, mà là một âm thanh ghê rợn, trầm đục như vọng lên từ lòng đất. Huỳnh hoảng loạn bò lùi lại, tim đập thình thịch. Anh quay sang nhìn chiếc xe. Những hành khách bên trong đã biến mất. Thay vào đó, chỉ còn những bộ xương khô, khoác trên mình những bộ quần áo cũ kỹ. Trên ghế tài xế, gã đàn ông đội mũ lụp xụp, ngẩng mặt lên lần đầu tiên. Một gương mặt trắng bệch, vô hồn, hai hốc mắt sâu thẳm không đáy. Cậu không thể đi đâu được nữa, hắn cất giọng. Huỳnh vùng dậy, chạy thục mạng. Nhưng đường phía trước mịt mù, như một vùng xương tử khí, lên một dấu hiệu của sự sống. Phía sau, tiếng động cơ xe khách rền vang như tiếng gào thét của hàng trăm linh hồn. Chiếc xe từ từ lăn bánh đuổi theo, nhanh dần. Huỳnh thở dốc, đôi chân như muốn khuỵu xuống. Bóng tối trước mặt như đang nuốt chửng anh. Ngay khi chiếc xe sắp cán lên người, một bàn tay bỗng tóm chặt lấy áo anh, giật mạnh. Cả người Huỳnh rơi xuống như bị kéo tuột khỏi thế giới này. Tất cả tối sầm. Huỳnh mở mắt, anh nằm trên nền đất lạnh ngắt, một mùi ẩm mốc và tanh tưởi xộc vào mũi. Mọi thứ xung quanh tối đen, chỉ có ánh sáng leo lét từ một ngọn đèn dầu cũ kỹ đặt trên một cái bàn gỗ mục nát. Tim đập thình thịch, Huỳnh cố gắng ngồi dậy. Cả người anh đau nhức, như vừa bị quăng xuống từ một nơi rất cao. Anh đang ở đâu đây? Đảo mắt xung quanh, Huỳnh nhận ra mình đang ở một căn nhà hoang. Những bức tường loang lổ, vết nứt chằng chịt, tàn tích của thời gian. Một cái cửa sổ nhỏ ở góc phòng, nhưng ngoài đó chỉ có bóng tối vô tận. Huỳnh hít một hơi sâu, cố trấn tĩnh. Nhưng đúng lúc đó, lấp cập, tiếng bước chân vang lên từ bên ngoài. Ai đó đang đi lại ngoài hành lang. Nhịp bước chậm rãi, nặng nề, như thể thứ gì đó không còn là con người. Huỳnh nín thở, anh với tay định cầm cây đèn dầu lên, nhưng cánh cửa bật mở. Một bóng người đứng ngay trước cửa, một người phụ nữ tóc dài phủ mặt, khoác trên mình bộ quần áo ướt sũng, nước nhỏ từng giọt xuống sàn. Huỳnh cứng người, cô ta là người trên xe. Chậm rãi, cô ta ngẩng mặt lên. Một khuôn mặt trắng bệch, hốc mắt đen ngòm, cái miệng rách ngoác kéo dài đến tận mang tai. Xuống đi, vẫn chưa muộn đâu. Giọng cô ta vang lên, méo mó như bị bóp nghẹt. Huỳnh thét lên, lao về phía cửa sổ, đập mạnh vào khung kính, mong tìm được lối thoát. Nhưng khi nhìn ra ngoài, anh chết lặng. Bên ngoài không phải thế giới bình thường. Những ngọn đèn mờ ảo treo lơ lửng giữa không trung, soi sáng một con đường dài vô tận với vô số bóng người lặng lẽ xếp hàng. Họ đều mặc quần áo cũ kỹ rách rưới, khuôn mặt vô hồn, mắt trống rỗng. Xa xa, một chiếc xe khách đang từ từ tiến đến. Trên thân xe, tấm biển lộ ra dưới ánh sáng mờ nhạt. Chuyến xe về cõi âm. Huỳnh nghẹn thở. Anh nhận ra mình chưa từng thoát khỏi nơi này. Huỳnh đứng chết lặng. Bên ngoài cửa sổ, dòng người vô hồn lặng lẽ tiến về phía chiếc xe khách, như những cái bóng bị kéo vào một cơn ác mộng không lối thoát. Mỗi bước chân họ đi, một phần cơ thể dần mờ đi, tan biến vào không trung. Chiếc xe khách chậm chậm lăn bánh, âm thanh lạch cạch của bánh xe như vọng lên từ cõi chết. Không, mình không thể ở đây. Nỗi sợ bóp nghẹt lồng ngực Huỳnh. Anh quay lại nhìn người phụ nữ rách rưới đứng trước cửa. Cô ta không còn cử động, chỉ nhìn anh chằm chằm bằng đôi mắt sâu hoắm, đen kịt như muốn hút anh vào một thế giới khác. Bùm, ngọn đèn dầu tắt phụt, căn phòng chìm trong bóng tối tuyệt đối. Tiếng bước chân vang lên khắp nơi, không chỉ một mà là rất nhiều bước chân từ mọi hướng, trên trần nhà, dưới sàn, ngay sau lưng anh. Một giọng nói rợn người thì thầm ngay bên tai, lên xe đi. Đã đến lúc. Huỳnh thét lên, lao thẳng ra ngoài cửa. Lạnh, anh vừa bước ra, toàn thân như rơi vào một vực sâu giá buốt. Mọi thứ xung quanh nhòe đi, tối sầm. Rồi, Huỳnh nhìn thấy chính mình. Ngay phía trước, một người đàn ông giống anh y hệt, khuôn mặt hốc hác, ánh mắt tuyệt vọng, đang lảo đảo bước lên xe khách. Không, Huỳnh lao tới, định kéo người kia lại, nhưng bàn tay xuyên thẳng qua cơ thể hắn, như thể hắn chỉ là một cái bóng. Chiếc xe rồ máy, những cánh cửa từ từ khép lại.
Huỳnh vùng vẫy, nhưng cơ thể anh bị kéo lùi lại như có hàng trăm bàn tay vô hình giữ chặt anh. Trước khi cửa xe đóng kín, hắn quay lại nhìn Huỳnh và nở một nụ cười nhợt nhạt, đầy quỷ dị. Tao sẽ thay mày, sống tiếp. Rầm, cánh cửa đóng sập, chiếc xe lao đi, kéo theo bóng người cuối cùng và cả linh hồn của Huỳnh. Mọi thứ tối sầm. Huỳnh vùng vẫy trong bóng tối. Xung quanh anh không có gì ngoài một khoảng không vô tận, lạnh lẽo và ghê rợn. Tiếng động cơ xe khách vẫn vọng lại từ xa, như kéo anh dần dần vào một nơi không lối thoát. Không, mình không thể kết thúc như thế này. Huỳnh cố gắng vùng lên, nhưng một lực kéo vô hình vẫn giữ chặt lấy anh. Tiếng thì thầm ma quái lại vang lên. Hãy ngủ yên, đừng chống cự nữa, mày đã thuộc về nơi này. Nhưng đúng lúc đó, xót, một luồng sáng chói lóa xé toạc bóng tối. Cả không gian rung chuyển. Bà lão từng cảnh báo anh đang đứng đó, tay cầm một bó nhang cháy rực, ánh sáng từ bó nhang xua tan bóng tối xung quanh. Mày còn chưa đến số chết, mau quay về. Giọng bà vang lên, mạnh mẽ và đầy uy lực. Huỳnh cảm thấy lực kéo dần nới lỏng, nhưng chiếc xe khách vẫn lao tới, chỉ còn cách anh vài mét. Nhanh lên, hãy gọi tên mình. Bà hét lên, tên mình ư? Huỳnh, Nguyên Văn Huỳnh. Một cơn gió dữ dội quét qua, mọi thứ chợt vỡ vụn. Huỳnh bật dậy, anh đang ở bến xe giữa ánh sáng rực rỡ của đèn đường. Người qua lại tấp nập, không còn bóng tối, không còn chiếc xe quỷ dị nào. Tim anh đập mạnh, mồ hôi lạnh chảy dài trên trán, chỉ là một giấc mơ. Nhưng khi nhìn xuống tay mình, Huỳnh đông cứng người. Một tấm vé xe khách nhào nát nằm trong lòng bàn tay anh. Trên đó chỉ có một dòng chữ đỏ như máu: hẹn gặp lại trên chuyến xe tiếp theo.